Hãy nhắm mắt lại và tưởng tượng. Giữa lòng đại dương mênh mông, sâu thẳm và đầy bí ẩn có một thành phố từng tồn tại. Không phải là thành phố bình thường, mà là một nền văn minh vĩ đại tráng lệ hơn cả những gì thế giới hiện đại có thể tưởng tượng. Một nơi với cung điện dát vàng, những con đường làm từ kim loại quý, hệ thống kênh đào đan xen như mạng nhện. Con người ở đó sở hữu trí tuệ siêu việt, khoa học vượt thời đại và sống trong hòa bình, phồn vinh. Nhưng rồi, chỉ trong một đêm định mệnh, tất cả đã biến mất. Biển cả nuốt chửng mọi thứ không để lại dấu vết, không có nhân chứng, không một lời giải thích. Thành phố Atlantis, nền văn minh bị nhấn chìm, trở thành một trong những bí ẩn vĩ đại nhất của nhân loại. Trong video hôm nay, hãy cùng Paranormal World thế giới siêu nhiên đi sâu vào những câu chuyện kỳ lạ, những giả thuyết táo bạo và những khám phá chấn động xoay quanh thành phố bị lãng quên dưới đáy đại dương này. Phần 1. Atlantis, huyền thoại bắt nguồn từ đâu? Trong suốt chiều dài lịch sử, nhân loại đã không ngừng bị hấp dẫn bởi những câu chuyện kỳ bí về các nền văn minh bị thất lạc, nơi từng tồn tại những thành tựu vĩ đại rồi bỗng nhiên biến mất không để lại dấu vết. Và giữa muôn vàn truyền thuyết ấy, Atlantis là cái tên luôn nằm ở vị trí đầu bảng, một thành phố huy hoàng bị nhấn chìm sâu dưới đáy đại dương. Một biểu tượng cho sự phát triển vượt bậc và cũng là lời cảnh báo về sự kiêu ngạo của con người trước thiên nhiên và thần linh. Nguồn gốc của Atlantis không phải từ huyền thoại dân gian, mà từ một nhà triết học. Khác với nhiều truyền thuyết cổ xưa bắt nguồn từ các truyền khẩu dân gian hoặc truyền thuyết tôn giáo, Atlantis xuất hiện lần đầu tiên trong các tác phẩm triết học của Plato, nhà hiền triết vĩ đại của Hy Lạp cổ đại. Trong hai đối thoại nổi tiếng là Timaeus và Critias, ông đã mô tả rất chi tiết về một nền văn minh hùng mạnh nằm ngoài cột trụ Hequin, tức khu vực gần eo biển Gibraltar ngày nay, tồn tại khoảng 9.000 năm trước thời đại của ông. Plato không viết Atlantis như một thần thoại hư cấu. Ông khẳng định mình chỉ là người truyền lại những gì được kể bởi tổ tiên, đặc biệt là từ tổ tiên Solon, một trong 7 hiền nhân Hy Lạp, người đã nghe câu chuyện này từ các thầy tu Ai Cập cổ đại khi du hành đến thành phố Sais. Atlantis, một thành phố được xây dựng bởi các vị thần. Theo Plato, Atlantis không chỉ là một vùng đất trù phú mà còn là nơi sinh sống của Poseidon, thần biển cả, cùng với hậu duệ của ông là những vị vua đầu tiên. Poseidon đã xây dựng thành phố với cấu trúc đồng tâm độc đáo, một hòn đảo trung tâm nơi đặt đền thờ của ông. Được bao quanh bởi các vòng nước và đất xen kẽ như những con sóng lồng vào nhau, vừa là công trình phòng thủ tự nhiên, vừa là hệ thống giao thông thủy lợi thông minh. Vàng, bạc, đồng đỏ, đá quý tất cả đều hiện diện tại Atlantis. Những con kênh rộng hàng trăm mét, những bức tường cao vút và những khu vườn treo được tưới bằng dòng nước ngọt chảy từ trong núi. Dân cư ở đây sống trong sự sung túc chưa từng thấy, sở hữu công nghệ vượt trội và một xã hội tổ chức quy củ, hòa bình. Atlantis gần như là một thiên đường, nơi mà con người sống trong sự thịnh vượng, hài hòa với tự nhiên và thần linh. Nhưng rồi thiên đường đó cũng sụp đổ. Plato kể rằng qua nhiều thế hệ, người Atlantis dần trở nên tha hóa. Họ không còn giữ được sự khiêm nhường và đạo đức. Lòng tham, quyền lực và dục vọng đã khiến họ đánh mất phúc lành từ các vị thần. Với tham vọng mở rộng lãnh thổ, Atlantis bắt đầu tiến hành các cuộc chiến tranh, thôn tính các vùng đất khác, trong đó có cả Athens cổ đại. Chính hành động này đã khiến các vị thần nổi giận. Như một hình phạt nghiêm khắc và không khoan nhượng, trong một ngày một đêm, Atlantis đã bị nhấn chìm bởi trận động đất và sóng thần khủng khiếp, tất cả chìm sâu vào đáy biển như chưa từng tồn tại. Chỉ trong một ngày một đêm tai họa, Atlantis, hòn đảo rộng lớn ấy đã biến mất hoàn toàn vào lòng đại dương. Plato, Critias. Nhưng liệu câu chuyện của Plato là sự thật hay chỉ là ẩn dụ? Nhiều học giả trong suốt hàng ngàn năm qua đã tranh luận về Atlantis. Một số tin rằng đây là một câu chuyện ẩn dụ triết học, phản ánh quan điểm của Plato về đạo đức và xã hội, rằng nếu một xã hội dù phát triển đến đâu mà đánh mất giá trị đạo đức thì cuối cùng cũng sẽ sụp đổ. Tuy nhiên,
cũng có rất nhiều người khác bao gồm cả nhà khảo cổ, địa chất, sử học và thậm chí là nhà ngoại cảm tin rằng Plato đã miêu tả một nền văn minh thực sự từng tồn tại. Bởi lẽ, ông mô tả quá chi tiết, quá cụ thể từ địa lý, khí hậu, cấu trúc thành phố, lối sống của người dân đến mức nhiều người cho rằng nếu đây là một tác phẩm hư cấu thì thật quá công phu và khác thường đối với thời đại đó. Đã có hàng trăm giả thuyết được đưa ra. Có người tin rằng Atlantis chính là đảo Santorini bị hủy diệt bởi vụ phun trào núi lửa khổng lồ thế gia. Người khác cho rằng Atlantis là một phần của lục địa Atlantis cổ từng nằm ở giữa Đại Tây Dương. Thậm chí, có giả thuyết Atlantis chính là Nam Cực hoặc một khu vực bị chôn vùi bên dưới sa mạc Sahara. Dù thế nào đi nữa, câu chuyện về Atlantis không chỉ là một truyền thuyết. Nó đã vượt qua giới hạn của lịch sử, văn hóa và tôn giáo trở thành một biểu tượng của bí ẩn chưa lời giải, một lời nhắc nhở về sự mong manh của các nền văn minh vĩ đại. Nếu Atlantis là có thật, thì nó đang ở đâu? Đó là câu hỏi mà chúng ta sẽ tiếp tục khám phá trong những phần sau với những bằng chứng khảo cổ, những manh mối bất ngờ và cả những hiện tượng không thể lý giải bằng khoa học hiện đại. Phần 2. Atlantis có thật hay không? Những giả thuyết gây chấn động giới khảo cổ. Hơn 2.400 năm đã trôi qua kể từ khi Plato nhắc đến Atlantis trong các tác phẩm của mình. Kể từ đó, hàng trăm học giả, nhà khảo cổ, nhà thám hiểm và cả những kẻ theo thuyết âm mưu đã không ngừng truy tìm tung tích của nền văn minh bị nhấn chìm này. Nhưng cho đến ngày nay, câu hỏi lớn nhất vẫn chưa có lời giải. Atlantis là một truyền thuyết triết học hay là một sự thật đã bị lịch sử vùi lấp? Giả thuyết 1. Santorini vụ phun trào hủy diệt nền văn minh Minoan. Một trong những giả thuyết phổ biến và được nhiều nhà khoa học ủng hộ nhất là Atlantis có thể chính là đảo Thế Gia. Nay được biết đến với cái tên Santorini, một hòn đảo núi lửa thuộc Hy Lạp, từng là trung tâm của nền văn minh Minoan cổ đại. Vào khoảng 1.600 năm trước công nguyên, Santorini đã trải qua một vụ phun trào núi lửa kinh hoàng được đánh giá là một trong những vụ nổ tự nhiên mạnh nhất trong lịch sử nhân loại. Sức công phá dữ dội đến mức một phần lớn đảo bị sụp đổ xuống biển, tạo thành lòng chảo khổng lồ nay là miệng núi lửa chìm dưới nước. Sóng thần cao hàng chục mét đã càn quét đảo Crete lân cận trung tâm kinh tế và chính trị của nền văn minh Minoan. Khói bụi và khí độc từ vụ nổ lan xa, gây ra thay đổi khí hậu, mất mùa, đói kém và dẫn đến sự suy tàn của cả một nền văn minh. Các nhà khảo cổ khi khai quật tại Santorini đã tìm thấy tàn tích của một thành phố từng rất phát triển. Có hệ thống thoát nước, tranh tường tinh xảo và dấu vết của một nền văn hóa rực rỡ đúng như mô tả của Plato. Nhưng liệu đây có phải là Atlantis? Vấn đề là vị trí địa lý không khớp. Plato nói Atlantis nằm ngoài cột trụ Hercules tức eo biển Gibraltar, còn Santorini nằm trong biển Aegean khá gần đất liền Hy Lạp. Giả thuyết 2. Atlantis lục địa bị chìm giữa Đại Tây Dương. Đây là giả thuyết lâu đời và hấp dẫn nhất, rằng Atlantis thực sự tồn tại giữa lòng Đại Tây Dương đúng như mô tả cổ xưa và đã chìm sâu dưới đáy biển sau một thảm họa. Một số nhà thám hiểm và nhà địa chất đã đề xuất rằng giữa Đại Tây Dương từng tồn tại một vùng đất lớn, nơi hội tụ các mảng kiến tạo và có dấu hiệu địa chất bất thường. Một vài phát hiện khiến giả thuyết này thêm phần ly kỳ. Vào năm 1898, một nhà thám hiểm người Mỹ tên Edgar Cayce, tự xưng là nhà tiên tri ngủ, tuyên bố ông thấy Atlantis chìm ở khu vực gần Bahamas, đặc biệt là biển Sargasso nơi có nhiều xoáy nước và hiện tượng từ trường bất thường. Năm 1968, thợ lặn phát hiện ra một cấu trúc đá vuông vức dưới đáy biển Bimini Rock, gần Bahamas, giống như một con đường cổ xưa bị ngập nước khiến nhiều người tin rằng đây là di tích còn sót lại của Atlantis. Tuy nhiên, nhiều nhà địa chất phản bác các cấu trúc như Bimini Rock có thể là kết quả tự nhiên của hiện tượng phân tầng trầm tích, không phải công trình nhân tạo. Và đến nay, chưa có bằng chứng khảo cổ nào chắc chắn cho thấy có một nền văn minh lớn từng tồn tại ở khu vực này. Giả thuyết 3. Atlantis là Nam Cực.
một giả thuyết khác gây sốc và đầy tranh cãi cho rằng Atlantis có thể chính là Nam Cực. Giả thuyết này dựa trên thuyết dịch chuyển lục địa, cho rằng hàng ngàn năm trước, Nam Cực có thể không nằm ở vị trí lạnh giá như hiện nay mà ở vùng nhiệt đới, ấm áp phù hợp để con người sinh sống. Bằng chứng được viện dẫn là bản đồ Piri-Reis, một bản đồ cổ từ thế kỷ 16 của người Thổ Nhĩ Kỳ, được cho là vẽ bờ biển Nam Cực không có băng, với độ chính xác khó tin. Một số nhà giả thuyết cho rằng Atlantis từng nằm tại đây, rồi do sự dịch chuyển địa chất, lục địa bị đẩy về phía cực Nam và chìm dưới lớp băng dày hàng ngàn mét. Tuy nhiên, giả thuyết này thiếu dữ liệu khảo cổ học và bị giới khoa học chính thống đánh giá là phi lý, vì chưa có dấu tích con người tiền sử nào được phát hiện tại Nam Cực. Giả thuyết 4. Atlantis nằm dưới sa mạc Sahara. Gần đây, một giả thuyết mới đang thu hút sự chú ý từ cộng đồng mạng và một số nhà nghiên cứu độc lập. Đó là Atlantis không nằm dưới biển mà thực ra chính là cấu trúc Richard, hay còn gọi là con mắt Sahara, một vòng tròn khổng lồ hình đồng tâm, đường kính hơn 40 km, nằm sâu trong sa mạc Sahara, thuộc Mauritania, Tây Phi. Sự tương đồng đáng kinh ngạc với mô tả của Plato. Kết cấu đồng tâm rõ ràng, giống các vòng đất và nước của Atlantis. Gần biển Atlantic, đúng như mô tả bên ngoài cột trụ Hequin. Có dấu vết nước ngầm cổ đại, cho thấy nơi đây từng có sông, hồ và thảm thực vật. Dù vẫn chưa có khảo cổ học chứng minh nơi đây từng có nền văn minh cổ, nhưng các mô hình 3D, hình ảnh vệ tinh và các phân tích địa chất đang khiến giả thuyết này trở nên ngày càng hấp dẫn và đáng để nghiên cứu thêm. Vậy thực sự Atlantis ở đâu? Có thể nói, chưa một giả thuyết nào đủ mạnh để chứng minh một cách chắc chắn rằng Atlantis là có thật. Nhưng cũng chưa có ai có thể phủ nhận hoàn toàn khả năng một nền văn minh bị lãng quên từng tồn tại rồi bị thiên nhiên hoặc chính lòng tham con người xóa sổ khỏi lịch sử. Chính điều đó khiến Atlantis trở thành một trong những bí ẩn lớn nhất chưa lời giải của nhân loại, nơi giao thoa giữa triết học, lịch sử, khảo cổ học và cả niềm tin. Bạn nghĩ sao? Atlantis là truyền thuyết, hay là dấu tích thực sự đang chờ được khai quật dưới lớp cát, đá và nước biển sâu thẳm? Ở phần tiếp theo, chúng ta sẽ cùng bước vào các cuộc tìm kiếm hiện đại, nơi công nghệ, vệ tinh và robot dưới nước đang mở ra những hy vọng mới và cũng là nơi các bí ẩn mới bắt đầu lộ diện. Phần 3. Các giả thuyết hiện đại Atlantis có thật không? Trong gần 2.400 năm kể từ khi Plato nhắc đến cái tên Atlantis, hàng ngàn nhà nghiên cứu, nhà khảo cổ, thậm chí cả các nhà huyền học đã không ngừng đặt ra câu hỏi. Liệu Atlantis là huyền thoại hay thực tế bị lãng quên? Dưới đây là những giả thuyết nổi bật nhất và cũng gây tranh cãi nhất trong thế giới hiện đại. 1. Atlantis là Santorini, nền văn minh Minoan bị chôn vùi. Giả thuyết này xuất hiện từ đầu thế kỷ 20 và đến nay vẫn được nhiều nhà khảo cổ xem là lời giải hợp lý nhất. Santorini tên cổ là Thì Gia, từng là trung tâm của nền văn minh Minoan, một trong những nền văn minh đầu tiên và rực rỡ nhất châu Âu cổ đại. Minoan được biết đến với kiến trúc cung điện cực kỳ tiên tiến như cung điện Knossos, hệ thống cấp thoát nước hiện đại bậc nhất thời kỳ đó, nghệ thuật tinh xảo, đời sống văn hóa phát triển, mạng lưới thương mại mạnh mẽ nối liền Ai Cập, Levant và Hy Lạp. Khoảng năm 1600 trước công nguyên, một vụ phun trào siêu lớn ước tính mạnh gấp 100 lần vụ nổ của núi lửa Pompeii đã thổi bay phần lớn đảo Thì Gia, tạo thành miệng núi lửa khổng lồ hình tròn mà chúng ta thấy ngày nay. Sóng thần từ vụ nổ này lan xa hàng trăm km, phá hủy cả các thành phố ven biển ở Crete, trung tâm còn lại của nền văn minh Minoan. Những điểm tương đồng với Atlantis theo Plato. Một hòn đảo có cấu trúc tròn đồng tâm, hình dáng hiện tại của Santorini. Xã hội phát triển, thịnh vượng, văn minh vượt thời đại. Bị hủy diệt trong một ngày một đêm do thảm họa thiên nhiên. Dù không hoàn toàn khớp với từng chi tiết Plato mô tả, Santorini vẫn là một ứng cử viên rất khả thi nếu ta chấp nhận rằng Plato đã phóng đại câu chuyện vì mục đích triết học. 2.
con mắt Sahara tàn tích của Atlantis giữa lục địa châu Phi. Trong thập kỷ qua, một giả thuyết táo bạo hơn đã được nêu ra. Atlantis không hề chìm dưới biển, mà thực ra nằm ở giữa sa mạc Sahara. Nơi được đề cập là cấu trúc Richard, hay còn gọi là con mắt Sahara, một vòng tròn khổng lồ với đường kính hơn 40 km, nằm tại Mauritania, Tây Phi. Từ không gian, nó hiện ra như một con mắt khổng lồ giữa sa mạc cằn cỗi. Tại sao nơi này được nghi ngờ là Atlantis? Vòng tròn đồng tâm trùng khớp với bản mô tả của Plato. Có dấu tích của hệ thống sông ngòi cổ đại từng tồn tại quanh đó. Độ cao và vị trí phù hợp để từng là nơi sinh sống con người thời cổ. Một số khảo sát địa chất cho thấy khu vực này từng có nước, động vật và con người sinh sống hàng nghìn năm trước. Điều này phù hợp với ý tưởng rằng Atlantis từng là vùng đất trù phú trước khi bị thiên nhiên xóa sổ. Dù chưa có bằng chứng khảo cổ cụ thể như nền móng nhà cửa hay công cụ, cấu trúc Richard vẫn là bí ẩn khoa học và địa chất chưa có lời giải hoàn toàn. 3. Atlantis nằm dưới lòng biển Đại Tây Dương. Giả thuyết cổ điển. Quay lại với mô tả ban đầu của Plato, Atlantis nằm bên ngoài cột trụ Hequin, tức là ngoài eo biển Gibraltar hướng ra Đại Tây Dương. Từ đó, một loạt giả thuyết đã được đưa ra. Azores, quần đảo núi lửa giữa Đại Tây Dương, thuộc Bồ Đào Nha. Nhiều dãy núi ngầm, cao nguyên và thềm lục địa dưới biển quanh Azores khiến người ta đặt câu hỏi, liệu đây có phải là phần còn lại của một lục địa đã bị nhấn chìm? Tam giác Bermuda, khu vực nổi tiếng với các vụ mất tích tàu thuyền và máy bay. Một số người tin rằng đây là nơi Atlantis đã chìm xuống và để lại những năng lượng kỳ lạ gây nên hiện tượng siêu nhiên ngày nay. Một giả thuyết gây tò mò khác là các cấu trúc tinh thể khổng lồ, Crystal Pyramids dưới đáy đại dương có thể là phần còn lại của công trình Atlantis, phát ra năng lượng từ trường mạnh. Tuy nhiên, các nhà khoa học chính thống chưa tìm thấy bằng chứng khảo cổ cụ thể nào dưới đáy biển chứng minh cho Atlantis ở đây, dù vẫn không loại trừ khả năng do giới hạn công nghệ khảo sát hiện tại. 4. Atlantis từng là một phần của Nam Cực. Giả thuyết này bắt nguồn từ những bản đồ cổ như Piri 1513, vẽ hình dạng bờ biển Nam Cực chính xác đến mức khó tin, dù Nam Cực chỉ chính thức được phát hiện năm 1820. Một số nhà nghiên cứu tin rằng Atlantis chính là vùng đất này bị băng giá bao phủ, trước đây từng có khí hậu ấm áp, con người sinh sống. Một sự dịch chuyển trục trái đất đã khiến Nam Cực trôi đến vị trí hiện tại, bị đóng băng vĩnh viễn. Giả thuyết này hiện chưa có nhiều bằng chứng khoa học hậu thuẫn, nhưng vẫn được nhắc đến trong nhiều tài liệu huyền bí và giả tưởng khoa học. 5. Atlantis do người ngoài hành tinh xây dựng. Khi những câu hỏi không thể được giải thích bằng khoa học thông thường, thì giả thuyết ngoài hành tinh lại trỗi dậy. Các tài liệu thần bí, như cuốn sách The Law of One hay các kênh truyền đạt tâm linh, cho rằng Atlantis được xây dựng bởi một nền văn minh ngoài trái đất. Người Atlantis từng có khả năng du hành không gian, năng lượng tinh thể và sống trong hòa bình với tự nhiên. Tuy nhiên, lòng kiêu ngạo, chiến tranh và thử nghiệm nguy hiểm đã khiến nền văn minh ấy sụp đổ. Nhiều người theo New Age tin rằng ký ức Atlantis vẫn còn tồn tại trong tiềm thức nhân loại và một ngày nào đó, chúng ta sẽ đánh thức nó để xây dựng một nền văn minh mới. 6. Atlantis chỉ là ẩn dụ triết học của Plato. Lý thuyết thực tế nhất nhưng cũng làm nhiều người thất vọng là Atlantis không có thật. Plato là triết gia, không phải nhà sử học. Ông kể về Atlantis trong hai tác phẩm Timaeus và Critias nhằm phục vụ cho mục đích triết học, nói về sự suy đồi đạo đức, thói kiêu căng và cái giá phải trả khi con người không tuân theo lẽ tự nhiên. Nền văn minh Atlantis dưới góc nhìn này chỉ là một công cụ giảng dạy, giống như cách chúng ta kể chuyện về vườn địa đàng hay con tàu Noah. Tuy nhiên, câu hỏi vẫn còn đó, tại sao Plato lại mô tả Atlantis chi tiết đến thế, từ hệ thống nước, tổ chức chính trị, đến tài nguyên và địa lý? Phải chăng ông đã dựa trên một nền văn minh cổ có thật nào đó và chỉ đơn giản phóng đại để truyền tải bài học đạo đức? Kết luận tạm thời.
Chúng ta không biết chính xác Atlantis có tồn tại hay không. Nhưng có một điều chắc chắn, câu chuyện về Atlantis là tấm gương phản chiếu chính chúng ta. Đó là khát vọng vươn cao của loài người chạm đến đỉnh cao công nghệ, nhưng cũng đầy nguy cơ hủy diệt nếu đánh mất sự cân bằng. Atlantis là biểu tượng của sự phát triển và cảnh báo cho sự sụp đổ. Và có thể, chính điều đó khiến nó sống mãi trong tâm trí nhân loại như một lời nhắc nhở từ quá khứ. Hãy đón xem phần 4, di sản và dấu vết những nền văn minh bị quên lãng. Đừng quên đăng ký kênh Paranormal World Thế giới siêu nhiên để không bỏ lỡ các bí ẩn hấp dẫn khác. Phần 4. Di sản và dấu vết những nền văn minh bị quên lãng. Khi nhắc đến Atlantis, nền văn minh bị nhấn chìm, người ta thường nghĩ đến một thảm họa đơn lẻ, một câu chuyện mang tính huyền thoại. Nhưng nếu chúng ta nhìn sâu vào dòng chảy của lịch sử, vào những bí ẩn khảo cổ học chưa được giải mã, thì Atlantis dường như không còn đơn độc. Có thể, nó chỉ là một trong số nhiều nền văn minh từng phát triển rực rỡ, nhưng rồi bị thời gian và thiên nhiên cuốn trôi, để lại những vết tích mờ nhạt mà ngày nay chúng ta vẫn còn cố gắng giải mã. 1. Ionaguni, thành phố dưới đáy biển ở Nhật Bản. Năm 1987, một thợ lặn người Nhật tên là Kihachiro Aratake phát hiện ra một công trình khổng lồ nằm sâu dưới biển gần đảo Ionaguni. Những khối đá vuông vức, bậc thang, hành lang và cấu trúc hình kim tự tháp khiến nhiều người kinh ngạc. Không chỉ thế, các vết chạm khắc cùng hình dạng giống cổng thành càng làm dấy lên nghi ngờ rằng đây không phải là tạo vật của thiên nhiên, mà là tàn tích của một thành phố cổ đại. Một số nhà khoa học cho rằng cấu trúc này có thể có tuổi thọ hơn 10.000 năm, vượt xa cả nền văn minh Ai Cập hay Lưỡng Hà. Nếu điều này là thật, thì Ionaguni chính là bằng chứng sống động cho việc con người từng đạt đến trình độ xây dựng và tổ chức xã hội cao trước khi lịch sử chính thức được ghi lại. 2. Thành phố Heraklion, huyền thoại sống dậy từ Địa Trung Hải. Heraklion, hay còn gọi là Thonis, từng là một thành phố cảng quan trọng của Ai Cập cổ đại, đã bị nhấn chìm hơn 1.200 năm trước. Trong suốt nhiều thế kỷ, người ta chỉ biết đến nó qua các văn bản cổ cho rằng nó là một huyền thoại, cho đến khi được phát hiện vào năm 2000 bởi nhà khảo cổ học Frank Goddio. Dưới đáy biển, những bức tượng khổng lồ, đền đài, các công trình đá tinh xảo cùng hàng nghìn hiện vật quý giá được bảo tồn gần như nguyên vẹn. Người ta tìm thấy cả các thỏi vàng, tiền xu Hy Lạp, tàu thuyền và bằng chứng cho thấy đây từng là một thành phố phát triển vượt bậc. Câu hỏi đặt ra là tại sao một thành phố huy hoàng như vậy lại chìm xuống biển và bị lãng quên? Và nếu điều đó có thể xảy ra với Heraklion, thì liệu Atlantis nếu từng tồn tại cũng đã bị chôn vùi theo cách tương tự? 3. Dwarka, thành phố của thần Krishna tại Ấn Độ. Theo thần thoại Hindu, thành phố Dwarka, nơi thần Krishna từng trị vì, đã bị biển cả nuốt chửng sau cái chết của ngài. Trong nhiều thế kỷ, đây chỉ là một câu chuyện tôn giáo. Nhưng năm 2001, các nhà khảo cổ Ấn Độ phát hiện một cấu trúc khổng lồ dưới đáy biển vịnh Cạm Bẫy, gồm những bức tường, đường phố và công trình giống như thành phố cổ. Niên đại ước tính cho thấy thành phố này có thể đã tồn tại cách đây gần 9.000 năm, tức là từ thời kỳ đổ đá mới lâu đời hơn bất kỳ nền văn minh được công nhận nào trên thế giới. Nếu đây là sự thật, thì lịch sử văn minh nhân loại phải được viết lại, và một lần nữa, chúng ta thấy hình bóng Atlantis hiện ra, một thành phố thịnh vượng, gắn liền với thần linh, bị hủy diệt bởi nước biển. 4. Kim tự tháp ngầm ở Cuba, thành phố khổng lồ bị chìm sâu. Năm 2001, hai nhà nghiên cứu người Canada, Pauline Zalitsky và Paul Weiswey phát hiện một quần thể kiến trúc dưới đáy biển ngoài khơi Cuba, sâu gần 700 mét. Những hình ảnh sonar cho thấy các cấu trúc hình kim tự tháp, đường phố, công trình hình học chính xác, gợi nhớ đến các thành phố Maya hoặc Ai Cập cổ. Nếu được xác thực, thì thành phố này có thể đã bị nhấn chìm ít nhất 10.000 năm trước thời điểm kết thúc kỳ băng hà. Điều đáng chú ý là nó nằm gần rìa phía tây của vùng Bermuda, nơi được cho là một phần của Atlantis cổ đại. 5. Những điểm tương đồng kỳ lạ giữa các nền văn minh cổ. Dù nằm cách nhau hàng nghìn km, các nền văn minh cổ như Ai Cập, Maya, Sumer, Inca, thậm chí cả các nền văn hóa ở Đông Á,
đều có những điểm tương đồng khiến giới khảo cổ phải kinh ngạc. Họ đều xây kim tự tháp hoặc các đền đài theo nguyên lý thiên văn chính xác. Họ đều thờ mặt trời hoặc các vị thần từ bầu trời. Họ đều có truyền thuyết về một trận đại hồng thủy hủy diệt thế giới cũ. Và họ đều cho rằng tri thức của họ đến từ một nền văn minh trước đó được truyền lại qua những người từ phương xa hoặc người từ đại dương. Liệu đây chỉ là sự trùng hợp, hay các nền văn minh này đều là hậu duệ của một nền văn minh cổ chung có thể chính là Atlantis? 6. Những câu hỏi chưa lời giải. Làm thế nào người cổ đại có thể di chuyển và xây dựng với các khối đá nặng hàng trăm tấn như ở Baalbek, Lebanon? Vì sao các công trình cổ lại có sự liên kết với các chòm sao như Orion, Pleiades giống nhau ở nhiều châu lục? Tại sao có những bản đồ cổ như Piri mô tả chính xác Nam Cực không băng tuyết hàng trăm năm trước khi con người khám phá ra nó? Tất cả những câu hỏi này đều chỉ ra một khả năng, chúng ta chưa biết hết về quá khứ của mình. Kết luận: Atlantis không chỉ là một thành phố bị mất tích, mà còn là biểu tượng của tất cả những tri thức đã bị lãng quên, của những nền văn minh đã từng tỏa sáng nhưng rồi bị chôn vùi bởi thời gian, thiên tai hoặc chính sự kiêu ngạo của con người. Trong khi chúng ta vẫn đang nhìn về tương lai với công nghệ và trí tuệ nhân tạo, có lẽ điều quan trọng không kém là nhìn lại quá khứ để hiểu mình là ai, đến từ đâu và đã đánh mất những gì. Hãy cùng tiếp tục hành trình khám phá bí ẩn này trong phần 5, những giả thuyết hiện đại Atlantis ở đâu trên bản đồ thế giới. Trong phần tiếp theo, chúng ta sẽ khám phá các địa điểm có khả năng là nơi Atlantis từng tồn tại từ Địa Trung Hải, vùng Caribe, đến tận Nam Cực và lắng nghe các lập luận từ khoa học hiện đại cho đến các giả thuyết huyền bí nhất. Hãy đăng ký và đón xem. Phần 5. Những giả thuyết về sự biến mất của Atlantis, thảm họa, âm mưu hay sự thật bị che giấu. Từ khi Plato lần đầu nhắc đến Atlantis cách đây hơn 2.300 năm, thế giới không ngừng bị cuốn vào cơn lốc của sự tò mò, nghi hoặc và khát khao khám phá sự thật. Atlantis, nền văn minh hùng mạnh, vượt xa nhân loại thời cổ đại về tri thức và công nghệ, liệu có thực sự tồn tại? Và nếu có, điều gì đã khiến nó biến mất khỏi bản đồ nhân loại? Trong phần này, chúng ta sẽ cùng đi sâu vào những giả thuyết lớn nhất và nổi bật nhất về sự biến mất của Atlantis, từ thảm họa tự nhiên đến những âm mưu ngoài sức tưởng tượng. 1. Giả thuyết núi lửa Atlantis là nạn nhân của thiên tai tàn khốc. Một trong những giả thuyết được ủng hộ rộng rãi nhất là Atlantis bị hủy diệt bởi một thảm họa thiên nhiên, cụ thể là núi lửa phun trào động đất hoặc sóng thần. Hòn đảo Santorini thuộc Hy Lạp hiện nay, với miệng núi lửa khổng lồ giữa biển, được cho là địa điểm tiềm năng của Atlantis. Khoảng 1.600 năm trước công nguyên, một vụ phun trào khủng khiếp đã xảy ra tại đây, tàn phá toàn bộ nền văn minh Minoan, một trong những nền văn hóa cổ nhất châu Âu. Sức mạnh của vụ nổ ước tính mạnh gấp 40 lần bom nguyên tử nổ ở Hiroshima. Các nhà khảo cổ tìm thấy tàn tích thành phố bị chôn vùi trong tro bụi, những bức tranh tường đầy màu sắc, hệ thống cống rãnh và kiến trúc vượt thời đại khiến nhiều người tin rằng Santorini chính là Atlantis trong truyền thuyết. Tuy nhiên, vị trí và thời điểm không hoàn toàn khớp với miêu tả của Plato, khiến giả thuyết này vẫn gây tranh cãi. 2. Atlantis chìm vì nước biển dâng, bằng chứng từ băng tan hậu kỳ băng hà. Một số nhà khoa học tin rằng, vào cuối kỳ băng hà khoảng 12.000 năm trước, hiện tượng băng tan đột ngột đã làm mực nước biển dâng cao từ 60 đến 120 mét chỉ trong một thời gian ngắn. Nhiều khu vực ven biển, từng là đất liền, đã bị chìm xuống đáy đại dương. Atlantis nếu là một hòn đảo hoặc vùng đất ven biển hoàn toàn có thể bị nhấn chìm bởi chính sự biến đổi khí hậu toàn cầu này. Dẫn chứng, những kiến trúc cổ đại dưới biển như Ionaguni ở Nhật Bản, Bimini Road gần Bahamas hay Dwoka ở Ấn Độ đều là những nền văn minh cổ nằm dưới đáy đại dương. Liệu chúng có phải là phần còn sót lại của các nền văn hóa bị chìm cùng với Atlantis? 3. Giả thuyết công nghệ cao và sự trừng phạt từ vũ trụ. Một số giả thuyết táo bạo hơn cho rằng Atlantis là một nền văn minh có trình độ công nghệ vượt bậc, có thể sánh với hoặc thậm chí vượt qua trình độ của nhân loại ngày nay.
Các truyền thuyết kể lại rằng Atlantis sở hữu năng lượng tinh thể, phi thuyền và khả năng điều khiển thời tiết. Một nền văn minh có thể khai thác nguồn năng lượng từ trái đất hoặc từ vũ trụ, điều mà nhân loại hiện nay vẫn đang mơ ước. Tuy nhiên, theo một số học giả huyền bí như Edgar Cayce, nhà tiên tri ngủ người Mỹ, Atlantis đã tự hủy diệt chính mình vì lạm dụng công nghệ, đi ngược lại với trật tự tự nhiên và tinh thần. Cayce từng dự đoán rằng tàn tích Atlantis sẽ được tìm thấy gần Bimini, và kỳ lạ thay năm 1968, những cấu trúc đá kỳ lạ được phát hiện tại đây. 4. Atlantis và mối liên hệ với người ngoài hành tinh. Một giả thuyết gây tranh cãi nhưng được một số cộng đồng UFO tin tưởng. Atlantis là sản phẩm của một giống loài ngoài hành tinh cổ đại, được gửi đến trái đất để gieo mầm văn minh. Nhiều nền văn hóa cổ như Ai Cập, Maya và Sumer đều có những truyền thuyết về những vị thần đến từ bầu trời, dạy con người cách xây dựng, canh tác và thờ cúng. Liệu Atlantis có phải là trạm trung chuyển hay khu định cư của các sinh vật ngoài trái đất? Và liệu sự biến mất của Atlantis có liên quan đến việc họ rút lui hoặc bị hủy diệt bởi một thế lực vũ trụ khác? 5. Giả thuyết âm mưu sự thật bị che giấu bởi chính phủ và tổ chức bí mật. Không thể thiếu trong mọi bí ẩn lớn của nhân loại, giả thuyết về âm mưu và sự che giấu. Nhiều người tin rằng các chính phủ, đặc biệt là Mỹ, đã tìm thấy dấu tích của Atlantis từ lâu nhưng cố tình giữ kín để phục vụ cho nghiên cứu công nghệ hoặc khai thác nguồn tài nguyên đặc biệt. Một số tuyên bố thậm chí khẳng định đã tìm được hầm dữ liệu cổ dưới đáy biển chứa các bản ghi chép của nền văn minh Atlantis. Những phát hiện này nếu được công bố sẽ làm thay đổi toàn bộ lịch sử nhân loại, và điều đó là điều các thế lực lớn không muốn xảy ra. Dù chưa có bằng chứng cụ thể, nhưng việc nhiều phát hiện khảo cổ bị ngưng tài trợ đột ngột hoặc bị cấm công bố khiến giả thuyết này ngày càng được quan tâm. Tổng hợp và phản biện sự thật nằm ở đâu? Điều khiến Atlantis hấp dẫn không chỉ nằm ở câu chuyện về sự sụp đổ của một nền văn minh, mà còn ở việc nó phản ánh nỗi lo sợ và khát vọng của con người qua hàng thiên niên kỷ. Một số người cho rằng Plato chỉ dùng Atlantis như một biểu tượng triết học đại diện cho một xã hội đỉnh cao rồi tự hủy vì kiêu ngạo. Nhưng liệu chỉ là ẩn dụ khi mà ngày càng nhiều bằng chứng khảo cổ, địa chất và huyền bí học trùng khớp với mô tả của ông? Có thể, Atlantis không chỉ là một nơi mà là biểu tượng cho tất cả những nền văn minh đã bị lãng quên những bài học chưa được học và những giới hạn mà con người luôn muốn vượt qua. Hẹn gặp ở phần 6. Những phát hiện khó tin Atlantis đang thức tỉnh. Ở phần cuối cùng, chúng ta sẽ cùng khám phá những phát hiện khảo cổ gần đây, những địa điểm bí ẩn dưới đáy biển, và câu hỏi quan trọng nhất: liệu Atlantis đang được tìm thấy và nhân loại có sẵn sàng để đối diện với sự thật? Đừng rời mắt khỏi màn hình, điều bất ngờ nhất vẫn còn đang chờ đợi bạn ở phần sau. Phần 6. Những phát hiện khó tin Atlantis đang thức tỉnh. Trong suốt 5 phần trước, chúng ta đã lần theo từng manh mối, từ lời kể của Plato đến các nền văn minh cổ, từ thảm họa thiên nhiên đến những giả thuyết mang hơi hướng siêu nhiên và thuyết âm mưu. Atlantis, cái tên tưởng như chỉ tồn tại trong truyền thuyết, lại hiện lên mỗi lúc một rõ ràng hơn. Và giờ đây, ở phần cuối cùng của loạt video này, chúng ta sẽ cùng nhau bước vào hành trình cuối. Khám phá những phát hiện khảo cổ và khoa học mới nhất, những phát hiện có thể đang đánh thức ký ức về một nền văn minh đã từng rực rỡ, rồi bị lãng quên. Liệu Atlantis đã từng hiện diện ngoài đời thật? Hay tệ hơn, liệu nó vẫn đang ở đó, dưới đáy đại dương, chờ ngày được khai quật? Hãy cùng bắt đầu. 1. Dấu vết dưới đáy đại dương, những công trình không lời giải thích. Năm 1968, các thợ lặn ngoài khơi Bahamas đã phát hiện một dãy đá kỳ lạ dưới mặt nước, dài khoảng 800 mét, được gọi là Bimini Rock. Những phiến đá hình vuông và hình chữ nhật nằm khớp nhau một cách kỳ lạ, như thể được con người xây dựng. Đáng ngạc nhiên là vị trí này gần với khu vực mà nhà tiên tri Edgar Cayce từng nhắc đến trong các giấc ngủ tiên tri, nơi ông khẳng định rằng tàn tích của Atlantis sẽ được tìm thấy vào cuối thế kỷ 20, đúng như thời điểm khám phá. Nhiều nhà khảo cổ cho rằng Bimini Rock chỉ là hiện tượng địa chất tự nhiên, nhưng những nghiên cứu chi tiết lại phát hiện dấu hiệu của sự cắt gọt, mài nhẵn và thậm chí là mô hình kiến trúc.
Một số thợ lặn chuyên nghiệp thậm chí còn tuyên bố đã thấy các cấu trúc giống tường thành, cột trụ và cả cầu thang. 2. Dữ liệu radar và ảnh vệ tinh thế giới ngầm dưới biển khơi. Với công nghệ sonar và ảnh chụp từ vệ tinh ngày càng hiện đại, con người bắt đầu nhìn xuyên được vào đáy đại dương sâu thẳm. Nhiều bản đồ địa hình dưới đáy biển cho thấy những mô hình cấu trúc hình học bất thường ở khu vực Đại Tây Dương, phía Tây Gibraltar trùng khớp với mô tả của Plato về vị trí của Atlantis, Beyond the Pillars of Hedwin. Năm 2009, Google Earth từng cho hiển thị một lưới ô vuông khổng lồ dưới đáy biển gần quần đảo Canary. Mặc dù sau đó Google giải thích đây chỉ là lỗi kỹ thuật trong quét dữ liệu, nhưng điều đó không thể ngăn được làn sóng những nhà nghiên cứu độc lập đổ xô đi kiểm tra khu vực. Một số hình ảnh từ vệ tinh thậm chí còn tiết lộ các khối đá vuông kích thước khổng lồ bị vùi dưới trầm tích giống như thành phố bị chôn vùi. 3. Những nền văn minh chìm khác Atlantis không đơn độc. Điều đáng kinh ngạc là Atlantis có thể không phải là trường hợp duy nhất. Dwarka, Ấn Độ, thành phố được cho là của thần Krishna bị nhấn chìm dưới biển 3.000 năm trước. Năm 2001, các nhà khảo cổ đã tìm thấy cấu trúc và hiện vật chứng minh có một thành phố lớn từng tồn tại ở đó. Ionaguni Monument, Nhật Bản, cấu trúc dưới biển với những bậc thang, đường đi và góc cắt hoàn hảo đến nỗi nhiều người tin rằng đây là một công trình kiến trúc cổ, chứ không phải tạo thành tự nhiên. Cuba Underwater City năm 2001, một nhóm nghiên cứu Canada tuyên bố phát hiện những khối đá khổng lồ xếp thẳng hàng ở độ sâu hơn 600 mét ngoài khơi Cuba, trông như tàn tích của một thành phố cổ. Liệu tất cả những nền văn minh này có liên quan đến Atlantis? Có thể nào, Atlantis không phải là một thành phố đơn độc mà là một phần của một nền văn minh toàn cầu, tồn tại trước khi bị đại dương nuốt chửng. 4. Những bản ghi chép cổ bị lãng quên chân dung Atlantis từ quá khứ. Ngoài Plato, nhiều văn bản cổ và truyền thuyết ở các nền văn hóa khác nhau cũng đề cập đến những thành phố huy hoàng bị nhấn chìm. Truyền thuyết Ai Cập nhắc đến một vùng đất đã từng kết nối với phương Tây xa xôi. Sách Popol Vuh của người Maya kể về một vùng đất tổ tiên bị nhấn chìm trong biển, nơi khởi nguồn của văn minh. Người Dogon ở Tây Phi có kiến thức về sao Sirius và thiên văn cổ cực kỳ chính xác, họ khẳng định được dạy bởi những sinh vật đến từ đại dương. Phải chăng những câu chuyện này không chỉ là truyền thuyết mà là ký ức mờ nhòe về một nền văn minh từng tồn tại nhưng đã bị xóa sổ? 5. Suy luận nếu Atlantis từng tồn tại, điều gì đã xảy ra? Hãy cùng tổng hợp lại các mảnh ghép. Plato mô tả Atlantis bị hủy diệt bởi một thảm họa trong một đêm kinh hoàng. Băng tan hậu kỷ băng hà trùng khớp với mốc thời gian Atlantis bị mất. Dấu vết khảo cổ ở các khu vực biển sâu đều hé lộ những công trình vượt xa thời đại. Các truyền thuyết cổ đại từ nhiều châu lục đều kể về một nền văn minh đã mất. Từ đó, một giả thuyết hợp lý dần hình thành. Atlantis có thể là một liên minh các thành phố cổ, một nền văn minh trải rộng toàn cầu. Khi xảy ra sự kiện địa chất toàn cầu có thể là sao băng rơi, dịch chuyển mảng lục địa, hoặc băng tan đột ngột, phần lớn đất liền bị nhấn chìm. Những gì còn lại trở thành huyền thoại. 6. Những nhà khoa học đang âm thầm tìm kiếm cuộc đua thời hiện đại. Hàng loạt nhóm nghiên cứu quốc tế từ Mỹ, Nhật đến châu Âu hiện đang sử dụng công nghệ mới như lidar dưới nước, robot lặn không người lái và trí tuệ nhân tạo để quét toàn bộ đáy đại dương. Các dự án như Seabed 2030 hay những nghiên cứu độc lập của Viện Oceans đang từng bước vén màn bí mật hàng ngàn năm. Nhiều nhà khoa học cho rằng chỉ trong 10-20 năm tới, chúng ta có thể tìm thấy bằng chứng không thể chối cãi về một nền văn minh tiền sử tiên tiến. Và nếu đó là Atlantis, thì lịch sử nhân loại sẽ phải viết lại từ đầu. Phần kết Atlantis, huyền thoại hay lời cảnh báo? Cuối cùng, dù Atlantis có thực sự tồn tại hay không, thì giá trị lớn nhất của nó không nằm ở việc có hay không có mà nằm ở bài học mà nó để lại. Một nền văn minh dù vĩ đại đến đâu, nếu mất đi sự cân bằng giữa tri thức và đạo đức, thì sớm muộn cũng tự sụp đổ. Liệu chúng ta nhân loại hiện đại có đang lặp lại vết xe đổ của Atlantis? Có đang đi quá xa trong tham vọng mà quên mất sự khiêm nhường trước tự nhiên? Câu hỏi ấy
có lẽ chính là điều mà Plato muốn nhắn gửi và là lý do vì sao Atlantis mãi mãi là một bí ẩn vừa lôi cuốn, vừa đầy cảnh tỉnh. Bạn nghĩ sao về Atlantis? Bạn nghiêng về giả thuyết nào? Hãy chia sẻ trong phần bình luận bên dưới. Và nếu bạn thấy loạt video này hấp dẫn và đầy giá trị, đừng quên nhấn like, đăng ký kênh Paranormal World Thế giới siêu nhiên và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những hành trình tiếp theo khám phá thế giới huyền bí quanh ta. Hẹn gặp bạn trong các chủ đề kỳ bí tiếp theo nơi chúng ta tiếp tục vén màn những sự thật bị quên lãng.